Gần đây nhiều bạn trẻ hỏi tôi thế này: làm thế nào để kiếm được 100 triệu đầu tiên trong ngành tech, tức là ngành công nghệ đấy, hay là phải mất bao lâu để có con số đó? Thực ra con số 100 triệu không phải là đích đến, nó là kết quả của một lộ trình vận hành có hệ thống. Hôm nay tôi sẽ không kể về sự may mắn đâu, mà kể về cách tôi đã tái cấu trúc tư duy của mình để đạt được cột mốc đó như thế nào. Vậy lương 100 triệu có thật không? Câu trả lời của tôi là yes and no. Nghĩa là gì? Vừa có thật, vừa không có thật. Nghe có gì đó sai sai nhỉ? Sự thật là 100 triệu không hiếm, nhưng cũng không dễ đạt được nếu bạn không có tư duy chiến lược đúng đắn. Hồi mới vào nghề, cũng như bao nhiêu người khác, tôi tin rằng chỉ cần giỏi technical, cày đêm cày hôm là sẽ giàu. Nhưng thực tế, nếu bạn chỉ bán thời gian để lấy tiền, bạn sẽ sớm chạm ngưỡng thu nhập trung bình. Tôi đã nhận ra mình đang quản trị cuộc đời như một dự án thất bại. Chi phí tăng cao, mà lợi nhuận thì đi ngang. Ở đây sức khỏe chính là chi phí, còn thu nhập là lợi nhuận. Cột mốc 100 triệu đầu tiên của tôi không đến từ lương tháng đâu các bạn ạ. Nó là sự kết hợp của rất nhiều yếu tố, cả nỗ lực lẫn may mắn. Chắc chắn bạn sẽ tưởng tượng đó là các nguồn thu nhập thụ động từ bên ngoài. Năm 2000, khi mới ra trường, tôi đi làm công ty nước ngoài đầu tiên, một công ty phần mềm Mỹ với mức lương khởi điểm là khoảng 200 đô. Một con số khá cao thời bấy giờ. Và phải mất 3 năm tôi mới đạt mức lương mơ ước là 1.000 đô. Tương đương khoảng 20 triệu Việt Nam đồng thời đó. Theo tôi nhớ là như vậy. Thời điểm đó đối với tôi là rất may mắn, vì các công ty nước ngoài vào Việt Nam đầu tư rất là mạnh, đặc biệt là các công ty Nhật và công ty Mỹ. Sau 3 năm ra trường, tích lũy đủ kinh nghiệm, tôi nhận làm thêm các dự án riêng bên ngoài, dành 4 tiếng mỗi tối để code, tức là lập trình ấy. Mức thu nhập thụ động ở thời điểm tốt nhất khoảng 10 triệu đồng mỗi tháng. Và cũng giống như các bạn Gen Z, trong 5 năm đầu tiên, tôi liên tục nhảy việc để tìm cơ hội phát triển. Bắt đầu từ năm thứ 6, tôi đảm nhiệm vai trò giám đốc kỹ thuật. Và mức lương khá cao thời điểm bây giờ, 50 triệu đồng mỗi tháng. Lý do tôi có mức cao như vậy là tôi kiêm luôn vai trò quản lý dự án. Và khách hàng là một doanh nghiệp rất lớn ở Nhật Bản. Nếu 5 năm đầu tiên tôi liên tục nhảy việc để test cơ hội, thì thời gian còn lại tôi cống hiến cho 2 công ty với thời gian tương đối dài. Một công ty 9 năm và một công ty 6 năm. Chính nhờ lợi thế thâm niên này, mỗi năm tôi được tăng lương từ 10 đến 15%. Bạn tưởng tượng mức tăng giống như lãi suất kép của tiền gửi ngân hàng. Vào thời điểm công ty scale với doanh thu rất lớn rồi suy thoái, đồng nghĩa với mức lương của tôi đi ngang. Mức lương của tôi duy trì ở mức 80 triệu một tháng trong 3 năm liên tiếp. Cho đến khi công ty đóng cửa hoạt động kinh doanh ở Việt Nam, tôi cũng chính thức khép lại thời kỳ hoàng kim của mình. Một may mắn bất ngờ xuất hiện khi tôi bén duyên trong cả nghề đào tạo và sáng tạo nội dung. Nhờ khả năng chuyên môn sâu và đặc biệt là nhờ giới thiệu từ các đồng nghiệp cũ, tôi có cơ hội tham gia giảng dạy lập trình tại Trung tâm Đào tạo Lập trình viên quốc tế Aptech và dạy online marketing trong thời gian rảnh. Thu nhập mỗi tháng đâu đó cũng khoảng 5 đến 10 triệu. Sau này tôi tham gia giảng dạy đào tạo cả quản lý chứng chỉ PMP với thu nhập cũng khoảng 5 triệu đồng mỗi tháng. Tôi cũng từng viết các bài báo PC World trong 10 năm cho đến khi tờ báo này đóng cửa do không cạnh tranh được với các tạp chí kỹ thuật số. Thù lao đến từ viết lách tuy không lớn, nhưng nó giúp tôi có động lực để kiếm các công việc thụ động khác. Ngoài ra tôi cũng vận hành website về công nghệ sau khi tạp chí PC World đóng cửa. Sau 3 năm thì website này mang về thu nhập từ quảng cáo AdSense khoảng 2 triệu đồng mỗi tháng. Một con số khá khiêm tốn. Sau này tôi ước gì sẽ tham gia phát triển kênh YouTube sớm hơn, vì giai đoạn đó đang là xu hướng bùng nổ các thông tin dạng video. Và nếu phát triển kênh YouTube về công nghệ, tôi dự đoán sẽ thu về khoảng 5 đến 10 triệu đồng mỗi tháng.
Tôi có một số người bạn là chủ các kênh lớn về công nghệ. Lợi thế này sẽ giúp tôi kiếm tiền nhanh hơn. Như vậy thu nhập chính của tôi là 80 triệu. Thu nhập thụ động dao động trung bình 20 triệu mỗi tháng. Tổng thu nhập của tôi lần đầu tiên trong đời đạt hơn 100 triệu một tháng. Thật không may khi bước vào tuổi 40, thu nhập của tôi giảm mạnh vì nhiều lý do. Khách hàng phá sản, doanh nghiệp thay đổi mô hình kinh doanh, và cũng là lúc tuổi tác của tôi trở thành nhược điểm trong hồ sơ xin việc của tôi. Và từ năm 2020, tôi cũng sớm nhận ra AI bắt đầu len lỏi vào các ngành công nghệ và các ngành dịch vụ. Lúc ấy chưa phải là trí tuệ nhân tạo đâu, mà chỉ là trí tuệ tăng cường dưới dạng tự động hóa các tác vụ lặp lại. Có thể hình dung thế này, đồ thị sự nghiệp của tôi là một đồ thị với hai nửa rõ rệt. Nửa đầu là hình sin với các chu kỳ thăng trầm đều đặn 3 năm lên đỉnh một lần. Nửa sau là một quả chuông rất lớn. Tôi kịp leo lên đỉnh chuông rồi rớt xuống không phanh cho đến tận bây giờ. AI đã thay đổi tất cả và các bạn có thể nghe nói về layoff khắp nơi. Tôi nhận ra mình không còn phong độ kiếm tiền như trước. Tôi đã xoay chuyển sự nghiệp kịp thời theo mô hình đa kỹ năng, multi-skill, còn gọi là mô hình chữ M đấy. Tôi làm đủ nghề, từ quản lý vận hành, tư vấn giải pháp, kiểm soát chất lượng. Và lúc này thu nhập của tôi chỉ còn bằng một nửa so với thời kỳ đỉnh cao. Lúc này trong đầu tôi bắt đầu ngộ ra một điều. Tiền nhiều để làm gì? Tại sao tôi phải làm cực lực từ 9 giờ sáng đến 6 giờ chiều với những công việc khá giống nhau, thậm chí là lặp lại? Mô hình làm việc kiểu 9 to 5 có lẽ không còn phù hợp với tôi vì nó giết chết sự sáng tạo của tôi. Thế là tôi quyết định apply các cái công việc remote, và gần đây tôi quyết định tham gia mô hình digital nomad, tức là làm việc giống như một kẻ du mục nhưng là trong môi trường số. Chỉ việc xách ba lô lên, laptop lên và đi. Tôi sẽ kể cho các bạn nghe về hành trình mới này của tôi trong thời gian tới đây. Và ngày nay, số lượng doanh nghiệp gia tăng chóng mặt. Các bạn trẻ với lợi thế ngoại ngữ và tư duy global hoàn toàn có thể rút ngắn mục tiêu đạt thu nhập 100 triệu một tháng. Các bạn có thể đạt mục tiêu này trong 5 năm, thậm chí ngắn hơn nữa. Một dự án phi chính phủ tôi tham gia gần đây, mức lương của kỹ sư AI bậc chuyên gia, tức là senior đấy, được công bố lên tới hơn 100 triệu Việt Nam đồng. Hay là các vị trí tech lead đang được săn đón với mức lương rất lớn, vượt qua cả các chức vụ quản lý. Tôi có quen biết một số bạn Gen Z còn khá trẻ, được một số tập đoàn lớn offer mức lương hơn 3.000 đô. Nếu các bạn Gen Z kiên trì và công hiến lâu năm, các bạn hoàn toàn có thể kiếm được thu nhập từ 100 đến 150 triệu mà không cần phải làm thêm các công việc bên ngoài, không cần đến bất kể một thu nhập thụ động nào. Thế còn đối với những bạn đi xin việc, mức lương cao ngay khi offer liệu có khả thi? Và chiến lược nào để đạt được lợi ích tối đa? Hãy đăng ký kênh để theo dõi các video mới nhất nhé. Tôi sẽ lần lượt bật mí các bí mật về bí quyết thương lượng và đàm phán dành riêng cho các bạn đang loay hoay không biết phải trả một cái giá ra sao cho cái giá trị thật sự của mình. Nên nhớ rằng các cái con số trên các tờ báo chính thống hay giật tít câu view kiểu như lương trung bình của lập trình viên lên tới 150 triệu đồng một tháng. Điều này rất dễ dắt mũi người đọc theo hướng tự sát. Đó là pha tự hủy nhanh nhất với những ai vẫn còn tin vào việc nhẹ lương cao. Tôi bỏ đọc những tờ báo kiểu đó. Còn bạn thì sao? Các bạn đã bao giờ nghe về cụm từ tiếng Anh như là side business, side project, side hustle? Không có bản dịch tiếng Việt đúng nghĩa của các cụm từ này. Nôm na đó là các công việc làm thêm, các nghề tay trái, hoặc nói thêm cách phổ biến là freelance cũng được. Trước đây tôi rất tâm huyết với câu nói của người xưa: một nghề cho 9 còn hơn 9 nghề. Một nghề thì sống, đống nghề thì chết. Nhưng bây giờ khác xưa rồi. Xã hội thay đổi từng ngày, từng giờ. Để có thu nhập cao, đừng trông chờ vào một nghề. Hãy tổng hợp kỹ năng và tham gia vào thế giới Gig Work, Gig Economy
để tăng cơ hội thành công. Do vậy nếu bạn chỉ giỏi một nghề sẽ không dẫn bạn đi đến đâu. Bạn mãi bị mắc kẹt ở một vị trí trong khi mức lương của bạn đặt ngưỡng cho vị trí đó. Nguy cơ lay off luôn rình rập. Và xin nhắc lại với các bạn, khái niệm biên chế bây giờ cũng không còn ổn định như xưa nữa. Rất nhiều cán bộ nhà nước bị cắt giảm, nghỉ hưu sớm và phải chuyển hướng sang nghề tay trái như mọi nhân sự ở các công ty tư nhân. Trước khi kết thúc video, tôi có 2 lời khuyên cho bạn. Cách 1, đối với chiến lược trung thành, tôi mách nước cho các bạn như thế này. Hãy xác định sẽ làm lâu dài cho một công ty và bạn sẽ được tăng lương theo thâm niên. Mỗi năm tăng ít nhất 10%. Bạn không cần cố gắng quá sức, chỉ cần làm đủ và có trách nhiệm thôi. Không có công việc nào thất bại thì tôi đảm bảo bạn sẽ đạt được mục tiêu 100 triệu một tháng. Vấn đề còn lại chỉ là thời gian. Nghĩa là bạn không dính bất cứ phốt nào liên quan đến vi phạm quyết định công ty, không dính phốt và drama, không bị rơi vào bẫy thao túng chính trị do đồng nghiệp chơi xấu. Tôi sẽ ra các video nói về những cái bẫy nghề nghiệp kiểu này. Hãy theo dõi kênh nhé. Và còn cách 2, đó là bạn mua cổ phần công ty. Đầu xuôi thì đuôi lọt thôi. Đầu vào lớn thì đầu ra cũng sẽ lớn. Tất nhiên cũng có rủi ro nếu công ty không phát triển hoặc bạn chưa đủ nhạy bén trong nắm bắt thời cơ. Cách này không dành cho các bạn mới ra trường đâu, hoặc là các bạn engineer làm việc trong ngách đặc thù. Và rồi cơ hội đang đến rất gần với bạn. Đừng sợ AI cướp việc nhé. Đừng sợ cạnh tranh với các ứng viên khác. Hãy bỏ đi nỗi sợ FOMO. Hãy vững bước tiến lên từng bước một. Bạn sẽ sớm đạt được các mức mới của mình, của đời mình. 50 triệu, 70 triệu, 100 triệu. Đừng sợ đi chậm, chỉ sợ đứng yên. Cảm ơn bạn đã xem video. Đừng quên nhấn chuông để theo dõi kênh nhé. Đồng thời like và chia sẻ mạnh lên để kênh phát triển. Tôi sẽ tiếp tục ra các video về các câu chuyện thực tế tôi đã trải qua. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.